Hơn 9 giờ sáng ngày 2 tháng 10 năm 2020, tại thành phố Carrollton, bang Texas, Mỹ, một phụ nữ trẻ đỗ xe trước cửa một công ty quản lý tài sản trên đường MacArthur để chuẩn bị vào làm việc. Cô ấy tên là Alisa Albuquerque, là một phó quản lý tại đây. Alisa không chỉ có ngoại hình nổi bật, mà còn rất dịu dàng, lương thiện, rất được lòng khách hàng và đồng nghiệp. Sau khi đỗ xe ổn định, Alisa quay đầu sang, bắt đầu sắp xếp lại vài tờ đơn đăng ký để ở ghế phụ. Đây đều là những hồ sơ phải xử lý xong trong ngày hôm nay. Vì quá tập trung vào công việc trên tay, nên cô đã không chú ý thấy, từ một chiếc SUV hãng Ford, đỗ cách đó không xa, có một gã đàn ông bước xuống. Hắn cầm trên tay một khẩu súng bắn đạn hoa cải, rào bước đến sát cửa xe của Alisa. Ánh sáng thay đổi khiến Alisa dường như có nhận ra. Ngay khi cô ngẩng đầu lên, định nhìn rõ người tới là ai, một tiếng súng nổ vang lên, cửa kính xe xuất hiện một lỗ thủng lớn, máu bắn tung tóe trên mặt Alisa. Sau đó, cả người cô gục ngã trên ghế lái. Còn gã đàn ông kia, sau khi nổ súng, lập tức quay người chạy trở lại xe, lùi xe khỏi vị trí đỗ, chuẩn bị bỏ trốn. Nhưng lúc này, một cảnh tượng kinh hoàng xuất hiện. Alisa với khuôn mặt đầy máu mở cửa xe ra, chạy lảo đảo đến một nhà dân bên đường, dùng bàn tay đẫm máu liên tục đập vào cửa sổ cầu cứu. Lúc này, bên trong các tòa nhà hai bên đường, nhiều người đã bị giật mình bởi tiếng súng này, đều đổ xô ra cửa sổ để kiểm tra. Sau khi nhìn thấy Alisa bị thương nặng ở đầu, đang đập cửa sổ cầu cứu, phản ứng đầu tiên của nhiều người là chuẩn bị lao ra ứng cứu. Nhưng ngay lúc đó, chiếc SUV đã chạy được một đoạn ngắn, chuẩn bị rời khỏi hiện trường, lại lùi ngược trở lại. Gã đàn ông lúc nãy lại nhảy xuống xe, chạy lao về phía Alisa. Lần này, trên tay hắn cầm một con dao thép sáng loáng. Hắn đâm điên cuồng vào đầu, vào mặt và cả vào ngực của Alisa. Vài khoảnh khắc sau, Alisa với hàng chục vết dao đâm đã gục ngã trên một vũng máu, không còn động tĩnh gì nữa. Còn người đàn ông đó đã quay trở lại xe, đạp lút ga, lao qua góc phố rồi mất hút. Vụ án mạng xảy ra ngay trước thanh thiên bạch nhật này thực sự quá kinh hoàng. Các nhân chứng sau khi hoàn hồn từ cú sốc ban đầu đều đồng loạt rút điện thoại ra báo cảnh sát. Khi cảnh sát đến hiện trường, họ tuyên bố Alisa đã tử vong tại chỗ, từ vết thương do súng bắn vào đầu, cùng 44 nhát dao tập trung ở vùng đầu, cổ và ngực. Có thể suy đoán, hung thủ dường như có lòng hận thù cực kỳ lớn đối với Alisa. Hơn nữa, theo lời kể của các nhân chứng, kẻ tấn công Alisa là một gã đàn ông da đen để râu quai nón. Hắn dường như đã đỗ xe chờ sẵn ở gần đó trước khi Alisa đến. Do đó, đối phương chắc chắn đã lên kế hoạch cho việc này từ rất lâu. Sau khi tiến hành khám nghiệm toàn diện hiện trường, cảnh sát đã phát hiện một bao dao, có thể do hung thủ làm rơi trong lúc hoảng loạn. Và điều quan trọng hơn là, từ dưới gầm xe của Alisa, họ tìm thấy một thiết bị định vị GPS được gắn chặt bằng nam châm. Không còn nghi ngờ gì nữa, hung thủ đã lên kế hoạch cực kỳ tỉ mỉ cho cuộc tấn công này. Có thể hắn đã bám đuôi Alisa từ rất lâu. Vậy kẻ này rốt cuộc là ai? Và giữa hắn với Alisa có ân oán gì? Không lâu sau, mẹ của Alisa nhận được tin dữ và vội vã chạy đến. Sau khi biết tin con gái đã tử vong, bà đổ gục ngay tại chỗ. Bà vừa khóc nấc, vừa gào thét lên cái tên mà bà khẳng định chắc chắn chính là hung thủ, Andrew Charles Beer. Alisa và Andrew biết nhau vào năm 2018 qua ứng dụng hẹn hò Tinder. Andrew là quản lý cấp cao của một công ty công cụ, thu nhập khủng, có bằng lái máy bay và sở hữu máy bay riêng. Hắn được coi là một kẻ thuộc tầng lớp thượng lưu. Alisa và hắn cũng nhanh chóng rơi vào lưới tình. Tuy nhiên, chỉ sau một thời gian ngắn hẹn hò, họ đã đường ai nấy đi do khác biệt về tính cách và quan điểm sống. Những tưởng họ sẽ trở thành người dưng từ đây. Nhưng hai người lại bị trói buộc chặt chẽ với nhau bởi một sự việc, đó chính là đứa trẻ. Vài tuần sau khi chia tay, Alisa phát hiện mình mang thai. Một năm sau, cô sinh hạ một con gái, đặt tên là Willow. Và ngay từ ngày đầu tiên đứa trẻ này chào đời, Alisa và Andrew đã rơi vào một cuộc chiến tranh giành quyền nuôi con nảy lửa. Quy trình pháp lý kéo dài, cùng với những lần hầu tòa liên miên, đã khiến Alisa rơi vào khủng hoảng tài chính. May mắn là sau một hồi tranh chấp, vào đầu năm 2020, họ đã đạt được thỏa thuận chung. Alisa sẽ là người giám hộ chính, chăm sóc con gái,
Còn Andrew vào cuối tuần và các ngày lễ cũng có thể đưa con gái ra ngoài chơi. Khi vụ kiện kết thúc, cuộc sống của Alyssa và Andrew cuối cùng cũng trở lại bình yên. Những ngày thay phiên nhau chăm sóc con gái cũng tràn đầy niềm vui cuộc sống. Nhưng tất cả điều này đã thay đổi kể từ khi Andrew bắt đầu hẹn hò với bạn gái mới, Holly Elkins. Thời gian đầu, Holly cũng bày tỏ thiện ý rất lớn, thường xuyên nói với Alyssa qua tin nhắn rằng bản thân cô ta cũng rất thích Willow, hy vọng sau này có thể chung sống hòa thuận, cùng nhau nuôi dưỡng đứa con gái đáng yêu này khôn lớn. Nhưng ngày tháng trôi qua, tình hình bắt đầu có sự thay đổi. Một lần, khi mẹ của Alyssa, bà Teresa, tức là bà ngoại của đứa trẻ, đón đứa bé từ nhà Andrew đi, Holly đã gọi điện báo cảnh sát, khai báo rằng bản thân đã bị hành hung. Cô ta nói, Teresa không những thô bạo giật lấy đứa trẻ từ tay cô ta, mà còn đánh đập cô ta. Sau đó, cô ta cho cảnh sát xem cái gọi là vết thương trên người mình. Tuy nhiên, các sĩ quan cảnh sát giàu kinh nghiệm nhanh chóng nhận định rằng những vết đỏ trên người cô ta giống như do tự mình gây ra hơn, chứ không phải bị người khác đánh đập. Vì vậy, cảnh sát đã không truy cứu trách nhiệm đối với Teresa như cô ta mong muốn, và ngay sau vụ việc đó, Andrew lại một lần nữa khởi kiện đòi quyền nuôi con gái. Lý do gã đưa ra là phẩm hành của Alyssa không tốt, không thích hợp để chăm sóc con gái, hy vọng tòa án có thể phán quyết cho gã toàn quyền giám hộ. Mà lúc này, thời gian cách thời điểm họ đạt được thỏa thuận đầu tiên đó chỉ mới trôi qua vài tháng. Alyssa, người gần như đã cạn kiệt tiền tiết kiệm trong vụ kiện trước đó, trong sự bất lực, chỉ có thể mở một trang huy động vốn cộng đồng trên mạng để quyên góp chi phí theo đuổi vụ kiện. Và như để chứng minh cho lời cáo buộc của Andrew đối với cô, ngay trước khi vụ án xảy ra một tháng, cảnh sát địa phương đã nhận được cuộc gọi từ một người đàn ông tự xưng là Frank Maror. Tin báo cho biết, có người nhìn thấy ai đó lấy ma túy từ trong cốp xe của mình ra bán và còn cung cấp cả biển số xe. Sau khi cảnh sát tra cứu, phát hiện chiếc xe thuộc sở hữu của Alyssa, nên đã đến nơi làm việc của cô để kiểm tra. Sau khi mở cốp xe ra, thật sự đã tìm thấy một ít tiền mặt ở bên trong, một túi chất cấm, vài chiếc kim tiêm, thậm chí còn có một khẩu súng ngắn. Điều này đã làm Alyssa, người đang đứng một bên, hoảng sợ tột độ. May mắn là sau khi lấy lời khai và điều tra, cảnh sát tin rằng có người đã cố tình gài bẫy Alyssa nên đã không gây khó dễ cho cô. Hơn nữa, dựa vào những gì Alyssa cung cấp về việc cô đang tranh chấp quyền nuôi con gái với Andrew, cảnh sát lúc đó đã nghi ngờ những thứ này chính là do Andrew đặt vào. Đáng tiếc là họ không có đủ bằng chứng nên đành phải bỏ qua, dù tránh được việc bị coi là kẻ buôn ma túy. Nhưng Alyssa cũng đã bị một phen khiếp vía. Cô bắt đầu cảm thấy bản thân dường như luôn sống dưới sự giám sát của Andrew mọi lúc. Đối phương luôn có thể biết cô đang ở đâu, đang làm gì, và thỉnh thoảng sẽ đột ngột xuất hiện để hù dọa cô. Điều này khiến Alyssa bắt đầu bị suy nhược thần kinh. Rất nhiều lúc phải có bạn bè đi cùng, cô mới dám ra ngoài. Và không chỉ một lần khóc lóc, than vãn với bạn qua tin nhắn. Bước tiếp theo, chắc hẳn hắn sẽ tìm người đến giết mình mất. Nhưng ngay cả dưới áp lực như vậy, Alyssa vẫn không chịu nhượng bộ. Cô kiên định đấu tranh giành quyền giám hộ con gái. Cuối cùng, vào ngày 30 tháng 9 năm 2020, chiến thắng đã đến. Tòa án đã bác bỏ đơn yêu cầu của Andrew, giữ nguyên phương án phân chia quyền giám hộ hiện tại. Nào ngờ chỉ 2 ngày sau khi thắng kiện, Alyssa đã bị sát hại một cách thảm khốc như vậy, ngay trước thanh thiên bạch nhật. Nếu nói ai là người có hiểm nghi lớn nhất, tất nhiên không ai khác ngoài Andrew, mặc dù nhân chứng khẳng định rất chắc chắn rằng kẻ gây án là một người da đen, lái một chiếc xe Ford SUV màu tối. Những điều này đều không khớp với đặc điểm của Andrew, nhưng cảnh sát vẫn phát lệnh khám xét đối với Andrew. Vài giờ sau đó, họ đã chặn chiếc xe bán tải màu trắng của Andrew ở trên đường. Trên xe không chỉ có Andrew, mà còn có vị hôn thê hiện tại của hắn, là Holly, cùng đứa con gái mà ai cũng đang muốn tranh giành, đứa trẻ Willow, mới chỉ hơn 1 tuổi. Cảnh sát ngay lập tức còng tay Andrew và Holly để tiến hành thẩm vấn. Cả hai người bọn họ tỏ ra vô cùng bình tĩnh, hợp tác. Họ khai rằng hoàn toàn không biết gì về việc Alyssa bị sát hại. Hơn nữa, theo thỏa thuận giám hộ, thì ngày hôm nay cũng vừa vặn đến lượt Andrew chăm sóc con gái, cho nên việc Willow có mặt trên xe không có gì đáng nghi ngờ. Sau một hồi tra hỏi, cảnh sát vẫn chưa thể tìm thấy ngay bằng chứng đanh thép nào để liên kết Andrew với vụ án mạng. Vì vậy, họ đành phải tạm thời để hắn cùng vị hôn thê và đứa trẻ rời đi. Nhưng cảnh sát đã tịch thu xe của hắn để tiến hành khám xét chuyên sâu. Đồng thời,
Họ còn cấm Andrew quay trở về nhà, yêu cầu hắn chỉ có thể đưa bạn gái và con tìm khách sạn hoặc là nhà nghỉ để ở tạm, bởi vì cảnh sát cũng cần tiến hành khám xét toàn diện đối với nhà của hắn. Sau đó, một đội cảnh sát đã lập tức đến nhà của Andrew, tiến hành kiểm tra toàn bộ bên trong. Rất nhanh sau đó, họ đã phát hiện ra một chiếc phong bì viết đầy chữ. Bên trên ghi chép chi tiết địa chỉ nơi làm việc của Alyssa, biển số xe của cô ấy, cùng với dòng xe. Ở phía dưới phong bì còn viết tên của một người đàn ông. Frank Marrow chính là tên của người đàn ông đã báo cảnh sát 1 tháng trước, nói rằng Alyssa buôn lậu ma túy. Điều này đủ để chứng minh Andrew có liên quan mật thiết đến vụ vu khống đó. Sau đó, cảnh sát đã tìm thấy trong một chiếc tủ chứa đồ một chiếc hộp đựng thiết bị định vị GPS, bên trong chứa bộ sạc và pin. Những thứ này có kiểu dáng giống hệt với thiết bị định vị mà cảnh sát tìm thấy dưới gầm xe của Alyssa. Cùng lúc đó, chiếc xe của Andrew sau khi bị kéo về đồn cảnh sát, các điều tra viên đã phát hiện một chiếc ba lô vải ở ghế sau. Sau khi mở ra, bên trong phát hiện một đôi giày leo núi đã bị cắt làm đôi, đang bị ngâm trong nước tẩy Javel. Rõ ràng là nhằm xóa sạch các bằng chứng sinh học có thể còn sót lại bên trên. Không chỉ có vậy, ở trong ba lô còn phát hiện 2 lọ kem nền màu nâu sẫm. Dựa vào điều này, cảnh sát suy đoán kẻ ra tay giết người có khả năng chính là bản thân Andrew. Chỉ có điều, trước khi hành động, hắn đã dùng số kem nền này để bôi đen mặt nhằm ngụy trang thành người da đen. Sau đó, họ còn phát hiện thêm một hóa đơn giao dịch xe cũ, cho thấy ngay trước khi vụ án xảy ra vài ngày, Andrew đã mua một chiếc SUV Ford màu đen, trùng khớp với phương tiện của hung thủ mà nhân chứng nhìn thấy. Cùng lúc đó, cảnh sát tại một con phố cách hiện trường vụ án chưa đầy 2 km đã phát hiện chiếc SUV Ford bị bỏ lại đó. Theo video từ camera giám sát của một nhà dân gần đó cho thấy, chiếc xe được đỗ ở đây vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng, tức là chưa đầy nửa giờ sau khi Alyssa bị sát hại. Trong video đã ghi lại hình ảnh một gã đàn ông chạy bộ rời khỏi chiếc xe, nhìn từ vóc dáng rất giống Andrew. Còn ở bên trong chiếc xe, cảnh sát đã phát hiện một lượng lớn vết máu. Kết quả xét nghiệm DNA cho thấy chúng đều là của Alyssa. Không chỉ có vậy, cảnh sát tại khe hở của ghế ngồi đã phát hiện một bộ râu giả. Sau khi xét nghiệm tế bào da còn sót lại trên đó, chứng minh nó thuộc về Andrew. Đến đây, có thể nói bằng chứng về việc Andrew theo dõi Alyssa qua thiết bị định vị GPS, rồi lại ngụy tạo thân phận để ra tay sát hại dã man về cơ bản đã đầy đủ. Thế là, cảnh sát lập tức phát lệnh bắt giữ đối với Andrew. Bản thân Andrew lại tỏ ra vô cùng hợp tác. Ngay ngày hôm sau, khi nhận được điện thoại của cảnh sát, hắn đã chủ động đến đồn công an tự thú. Sau đó, hắn bị tạm giam. Thẩm phán đã ấn định số tiền bảo lãnh cho hắn là 1 triệu đô la Mỹ. Việc đặt ra số tiền cao như vậy chính là để không cho hắn trở lại xã hội trước khi hầu tòa. Nào ngờ 2 tuần sau, Andrew rốt cuộc đã gom đủ 1 triệu đô la thật. Sau khi nộp tiền và bị cảnh sát lắp vòng chân định vị GPS vào cổ chân, hắn đã được trả tự do tạm thời. Vụ việc này sau khi được truyền thông báo chí đưa tin đã kích động sự phẫn nộ của không ít người, đặc biệt là người nhà của Alyssa đã đưa ra sự phản đối gay gắt, bởi vì Andrew có bằng lái máy bay và có máy bay tư nhân cỡ nhỏ. Nếu hắn hạ quyết tâm bỏ trốn để quỵt tiền bảo lãnh thì không ai có thể ngăn cản được. May là việc này đã kinh động đến FBI can thiệp điều tra. Vài ngày sau, họ từ lượng lớn chứng cứ đã phát hiện một vật giống như ống giảm thanh tự chế thủ công. Điều này tại địa phương cũng bị pháp luật nghiêm cấm, cho nên cảnh sát lập tức một lần nữa tiến hành bắt giữ Andrew với tội danh mới, và lần này không cho phép hắn được bảo lãnh nữa. Cùng lúc đó, cảnh sát cũng đang tích cực thu thập và chỉnh lý lời khai của nhân chứng để tiến hành xét xử chính thức đối với Andrew. Và khi nói đến nhân chứng tốt nhất, dĩ nhiên chính là người gần như hình với bóng, luôn ở bên cạnh Andrew, vị hôn thê Holly. Nhưng khi đối mặt với sự thẩm vấn của cảnh sát, thái độ của Holly lại vô cùng cứng rắn và kiên quyết. Đó là cô ta tin vào con mắt nhìn người của mình. Andrew không thể nào làm ra chuyện như giết người. Cô ta khăng khăng nói, buổi sáng xảy ra vụ án Andrew luôn ở nhà, không hề ra ngoài. Cho nên hung thủ không thể nào là vị hôn phu của mình. Và bất kể cảnh sát đưa những chứng cứ gần như đanh thép như sắt đá ra trước mắt cô ta ra sao, Holly đều từ chối thay đổi lời khai của mình. Điều này có chút kỳ lạ, cảnh sát không khỏi đổ dồn ánh mắt nghi ngờ về phía cô ta. Holly dường như cũng cảm nhận được sự thay đổi của bầu không khí, lập tức đứng phắt dậy, vừa bày tỏ bản thân không muốn tiếp tục phối hợp trả lời câu hỏi của cảnh sát. Nếu còn bị quấy rầy, cô ta sẽ tìm luật sư. Sau đó, cô ta rảo bước rời khỏi đồn cảnh sát. Trong sự bất lực,
Cảnh sát chỉ có thể tập trung toàn bộ tinh lực vào chứng cứ để nhanh chóng mở phiên tòa xét xử Andrew. Rất nhanh thời gian đã đến tháng 6 năm 2022. Sau một năm rưỡi bị bắt, Andrew đột nhiên bày tỏ với cảnh sát rằng bản thân dự định nhận tội để đổi lấy một bản án nhẹ hơn, đồng thời cũng muốn vạch trần một người tham gia quan trọng khác trong vụ án này, cũng có thể nói là một hung thủ khác. Cô ta chính là vị hôn thê của hắn, Holly. Sau đó, trong phòng thẩm vấn, hắn đã mở lời. Hóa ra về vấn đề con gái, đối với thỏa thuận quyền giám hộ ban đầu đạt được với Alyssa, Andrew cũng từng hài lòng. Cũng rất tận hưởng niềm vui gia đình khi ở cùng con gái vào mỗi cuối tuần. Nhưng những điều này đều đã nhanh chóng thay đổi sau khi hắn quen biết và đính hôn với Holly. Holly lúc đầu tuy bề ngoài nói rằng tất cả đều ưu tiên đứa trẻ lên hàng đầu. Bọn họ phải chung sống hòa thuận với Alyssa, cùng nhau nuôi dưỡng con gái Willow khôn lớn. Nhưng trên thực tế, cuộc sống lý tưởng trong lòng cô ta là chỉ có cô ta, Andrew và Willow hợp thành gia đình 3 người. Còn mẹ ruột của đứa trẻ, Alyssa, không nghi ngờ gì, chính là người dư thừa nhất, cũng là trở ngại lớn nhất để cô ta đạt được mục tiêu này. Nỗi đau đớn vì dục vọng không thể thỏa mãn dần lên men trong lòng cô ta, cuối cùng biến thành lòng oán hận sâu sắc đối với Alyssa. Cô ta bắt đầu trong mọi hoàn cảnh và cả trong hồ sơ liên lạc liên tục dùng những từ ngữ xúc phạm để nhắc đến Alyssa. Dưới sự xúi giục không ngừng của cô ta, Andrew đã lật ngược thỏa thuận đã đạt được trước đó, bắt đầu lại cuộc tranh giành quyền nuôi con. Yêu cầu của Holly rất đơn giản, giành được hoàn toàn quyền nuôi Willow, đá Alyssa ra khỏi cuộc đời cô ta một cách triệt để. Mà khi Holly phát hiện Alyssa, ngay cả khi phải kêu gọi quyên góp trên mạng, cũng muốn kiên trì tranh giành quyền nuôi con gái, sự độc ác trong lòng cô ta hoàn toàn bộc phát. Ban đầu, cô ta đã thuê một thám tử tư giám sát Alyssa, muốn từ trên người cô ấy tìm ra nhược điểm và phốt đen có thể dùng để đả kích. Mà tên thám tử đó, sau khi làm một hồi, trở về báo cáo rằng Alyssa là một người rất chính trực, gã không tìm thấy bất kỳ phốt đen nào. Đối mặt với kết quả này, lựa chọn của Holly là gì? Thì là không có phốt đen đúng không? Vậy tôi sẽ giúp cô tạo ra vài cái. Thế là đầu tiên, cô ta báo án vu khống, nói bản thân bị mẹ của Alyssa hành hung, mưu toan để lại hồ sơ liên quan đến bạo lực gia đình ở chỗ cảnh sát. Sau đó, lại dùng thân phận người qua đường để gọi điện thoại, nói rằng nhìn thấy Alyssa lái xe nguy hiểm trên đường cao tốc, muốn dán lên người cô ấy cái mác gây nguy hại cho an toàn công cộng. Tiếp theo lại mua thiết bị định vị GPS lắp vào xe của Alyssa. Sau khi có thể nắm bắt động thái của Alyssa mọi lúc, cô ta ra lệnh cho Andrew đem một gói chất cấm, tiền mặt và những thứ gọi là chứng cứ phạm tội khác nhét vào trong xe của đối phương, lại bắt hắn bóp giọng báo án. Báo cáo giả là tận mắt chứng kiến Alyssa buôn lậu ma túy, muốn leo thang vấn đề hơn nữa, lên cấp độ hình sự. Nhưng thủ đoạn này đều là để tạo ra ấn tượng rằng môi trường sống mà Alyssa cung cấp rất tồi tệ để giành được lợi thế trong vụ kiện quyền nuôi con. Tuy nhiên, những mánh khóe này của cô ta đều không thành công. Những cáo buộc ngụy tạo đó đều bị cảnh sát lần lượt vạch trần, bước ngoặt trong tưởng tượng đã không xuất hiện. Vậy thì đối với loại người có ham muốn chiếm hữu bệnh hoạn như Holly mà nói, sau đó chỉ còn lại một lựa chọn duy nhất: tiêu diệt Alyssa về mặt vật lý. Đối với đề nghị này, Andrew ban đầu đã từ chối theo bản năng, nhưng rốt cuộc, gã vẫn không thể kháng cự lại sự tấn công tinh thần ngày qua ngày của Holly. Liên tục dùng những lời lẽ như Andrew chỉ là một đứa trẻ to xác bị người yêu cũ dắt mũi để kích động lòng tự trọng và sự phẫn nộ của gã, đồng thời không ngừng tỏ thái độ nếu Andrew không ra tay loại bỏ Alyssa, mối quan hệ giữa hai người họ sẽ hoàn toàn chấm dứt. Để tạo áp lực cho bạn trai, một tuần trước khi vụ án xảy ra, Holly một mình ra nước ngoài du lịch để giải tỏa tâm trạng bực bội. Trong thời gian đó, vẫn liên tục dùng tin nhắn để thúc ép vị hôn phu hạ quyết tâm. Cuối cùng, vào một ngày trước khi Holly về nước, Andrew nói rằng bản thân đã quyết định ra tay. Câu trả lời này khiến Holly vô cùng vui mừng. Thế là vào ngày thứ hai, sau khi đi du lịch về, đã kéo Andrew đi mua chiếc xe SUV Ford cũ đó, áo mưa màu đen, mỹ phẩm màu tối, đạn súng săn 410, dao săn và các công cụ gây án khác. Vào buổi sáng ngày xảy ra vụ án, còn cố tình ở lại nhà, gọi điện thoại cho vài người bạn thân. Như vậy, một mặt có thể giúp Andrew tạo bằng chứng ngoại phạm, mặt khác cũng có thể làm giảm bớt gánh nặng tâm lý của Andrew. Có thể nói, chính dưới sự đe dọa và dẫn dắt từng bước của Holly, Andrew mới cuối cùng thực hiện hành vi phạm tội kinh hoàng này. Nhưng cặp nam nữ tội lỗi này không ngờ rằng
Hành động của cảnh sát vô cùng nhanh chóng, ngay trong ngày đã tìm thấy và khống chế được bọn họ, khiến cho một lượng lớn bằng chứng chưa kịp tiêu hủy đã bị thu giữ. Điều này khiến Holly nhận ra, nếu bản thân vẫn cố chấp cung cấp cái gọi là bằng chứng ngoại phạm của Andrew, chính cũng sẽ bị cảnh sát nhắm vào. Thế là khôn ngoan lựa chọn rút lui và rời đi. 2 tuần sau khi vụ án xảy ra, đã rời khỏi bang Texas, trở về quê nhà của mình ở bang Michigan, quen một người bạn trai giàu có mới, sau đó lại đính hôn với đối phương, tiếp tục sống cuộc sống nhàn nhã và dễ chịu của mình. Còn Andrew thì sao? Thời gian đầu sau khi bị bắt, gã cũng ôm giữ tình yêu và tinh thần trách nhiệm với vị hôn thê, chuẩn bị một mình gánh vác mọi tội danh, nhưng nào ngờ, vài tuần sau đó, Holly đã cắt đứt liên lạc với gã. Sau khi trải qua hơn 1 năm nữa, biết được Holly đã trốn đến nơi xa xôi, lại có niềm vui mới, Andrew cuối cùng đã tỉnh ngộ, bắt đầu chủ động phối hợp với cảnh sát, khai báo toàn bộ sự thật, với hy vọng được giảm nhẹ hình phạt cho bản thân. Tất nhiên, những điều trên đều là lời khai từ phía Andrew, không thể loại trừ khả năng hắn vì lợi ích cá nhân, cố tình làm mờ nhạt sự chủ động của mình trong vụ án này. Khi phía cảnh sát hỏi hắn, nếu trong lòng không thực sự tình nguyện xuống tay tàn độc với bạn gái cũ, vậy tại sao, sau khi bắn vào đầu Alyssa, thấy cô ấy chưa chết, lại còn quay lại đâm thêm dao? Đối với điều này, lời giải thích của Andrew là bản thân lúc đó không nhẫn tâm nhìn bạn gái cũ tiếp tục đau đớn, nên mới quay lại dùng dao kết thúc sự đau khổ của cô ấy. Điều này khiến sĩ quan thẩm vấn không khỏi cười lạnh, bởi vì hắn đã đâm người bạn gái cũ này, đồng thời cũng là mẹ của con hắn, tổng cộng hơn 40 nhát dao. Nếu nói đây là vì lòng tốt, thì đúng là quá sỉ nhục chỉ số thông minh của con người. Nhưng thỏa thuận vẫn là thỏa thuận. Vì chủ động khai báo tội ác, lại tố giác đồng phạm của mình. Vào tháng 5 năm 2023, Andrew bị kết án 43 năm tù giam. 2 tháng sau, Holly, kẻ tưởng rằng bản thân đã an toàn, lại thong dong lên đường sang Cộng hòa Dominica để nghỉ dưỡng. Ngay khi cô ta quay trở về, cảnh sát đã bắt giữ cô ta tại sân bay. Tháng 4 năm 2024, phiên tòa xét xử Holly bắt đầu. Công tố viên tuyên bố, trong vụ án giết người này, Andrew, kẻ trực tiếp thực hiện hành vi tội ác, không nghi ngờ gì là một con quái vật khủng khiếp, còn Holly chính là kẻ điều khiển con quái vật đó. Thông qua lượng lớn bằng chứng cùng lời khai của nhân chứng, phía công tố đã chứng minh chi tiết cách Holly từng bước lên kế hoạch và xúi giục vị hôn phu Andrew phạm phải tội ác ghê rợn này. Trong suốt phiên tòa, Holly đều mặt không cảm xúc, không biểu lộ bất kỳ sự chán nản hay hối hận nào. Cuối cùng, bồi thẩm đoàn chỉ sau 90 phút nghị án đã đưa ra phán quyết có tội. Tháng 8 năm 2024, cô ta bị kết án 2 án tù chung thân liên tiếp. Đến đây, cặp đôi ác quỷ này đều đã nhận lấy kết cục thích đáng. Còn về cô bé đáng thương Willow, cô bé được bà ngoại Teresa nhận nuôi. Nghe nói mỗi buổi sáng khi thức dậy, đều sẽ cầm lấy bức ảnh của mẹ ở đầu giường để hôn, để ký ức về mẹ sẽ không bao giờ phai nhạt. Được rồi, vụ án hôm nay đến đây là kết thúc một lần nữa. Rất cảm ơn các bạn đã xem đến đây và đăng ký kênh Hồ sơ vụ án có thật. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.